Good evening, everyone. And happy birthday, Mama Bagay, Papa Putoy, Mama Victoria, Rachel, mga kasisi. Ang ulalang si Rafi. Look. Lalang-lalang na yun, gimanuguman. Papa Mons, happy birthday, Balong, Kayla, Lorraine, Abe, Josie, and Mr. and Mrs. Pagasian. Happy birthday, Tanan. And wish you all joy and best in this world. Ngayong gabi. Thank you so much, Mrs. Mary Grace Sandoval. And the next to give his message is no other than Mr. Cyril Jos Virundo. Mr. Cyril Jos Virundo. A round of applause for Mr. Cyril Jos Virundo. Gabi na yung tanan, lagi na Amanday, Taglitas ni, Princess Marara, again, nasuran naman lahat tanan, happy birthday, paisaran niyo tanan, alaan mo, kapiskay, panglawas, at kabasko, labi na yung mga pamilya, dagang salamat. Thank you so much, Mr. Cyril Jos Virundo, our church maintenance. I will no longer ask for a birthday message from Mr. Mark Floyd Pangasian, since he is one of the birthday celebrator for tonight. He will be giving his acknowledgement. So, the next to give her birthday message is no other than Miss Princess Eritrea Alikaway. A round of applause for Bea. Ang gabi sa atong tanan, kalula Inday, ang persa marak-mararak, og kang Senyor San Miguel nga sa ulog sa iyang kapistahan karon, og kanatong tanan may gabi. Happy birthday sa tanan diay kang Nanay Margareta, kang Tatay Antonino, kang Nanay Victoria, kang Madam Rachel, o kang Madam Kasisi, kang Dudong Rafi, o kang Tatay, o kang Kayla, o ni Inday Lorraine, o ni Reverend Rafael, o ni Dudong Joski, o ni Mr. Pangasian, o ni Mrs. Pangasian. Happy birthday sa inyo. Mga akong ikastorya ninyo is tagaan mo og kanang good health, kanunay og continue sa pagkabot sa inyong goals og magbinutan. Mayong gabi. Thank you so much, Miss Alikaway. And now, we will be entertained by the Alpha Omega Angels by their C10 dance. A round of applause. Low. Forward mo, narito.
mo, forward mo, madlok mo mani nga dala ako na hinuon. Forward MJ. Ano mo, ano yun na? Alam. Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đôi quay quay. Anh ơi em à, có mùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby baby, em nói từ đầu baby can you say? Mai đi coi này, sau cái ngày nào thì nhà mình đông con vậy. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh cười. Nếu em làm như thế trong em có không không? Điên điên lắm, đêm nay không nhận thương, đêm nay không nhận thương, đêm nay không nhận anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao rồi anh tính sao? Yeah, yeah. Quay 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 quay. Yeah, yeah. Anh tính sao rồi anh tính sao? Yeah, yeah. Anh tính sao rồi anh tính sao? Đâu thì tới, em cũng chẳng biết tới đâu. Nếu yêu là khó, không yêu cũng khó, em cũng chẳng biết thế nào. Nên tay tôi tiến xuyên qua trái tim, nhưng tay tôi khiến xuyên vào tim. Ai chết em rồi, ai chết thật thôi. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, nói thêm một câu nữa có khi khiến anh buồn. Nếu em làm như thế trong em có không không? Điên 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 lắm, em vô nhà thương, em vô nhà thương, em vô nhà anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình, tình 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 tang tang tang. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình, tình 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 tang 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 tình. Yeah, yeah. Anh tính sao rồi anh tính sao? Yeah, yeah. Anh tính tạc rồi anh tính tạc. Thank you so much, Alpha Omega Angel. The next will be a message from Miss Riley Andrea Alikaway. Hello, may gabi sa tanan. May gabi sa tanan. Og sa makita, di Mama Inday, og sa mga anghel nga nakakaroon, og sa mga santos. Si Princess Marak Mararak, og sa inyo, kaninyang tanan, og sa labaw nga mga celebrants karon, may gabi og happy birthday kaninyang tanan. Dili na tamo tag sa tagsaon kay taas-taas na. So, ako na ni usahon akong message kay happy birthday and sana ma-grant inyong wishes og stay healthy para laging pretty char. And then, po, salamat. Thank you so much, Riley Andrea Alikaway, for that wonderful message.
And now, we will be entertained by another dance number from Alpha Omega Angels, Noma Noma. A round of applause for our Alpha Omega Angels. Lena doon. For the world right now, Marley Waters, damn Larry. This the new. Bringing it back to 2004, 2018. More joy, more love. Mama said, tell me what's up. The new is ready to drop. Do what you gotta, won't say nah. We don't need much more. Oh mama, that waist with the red, we just a acapella. Shout to the world, you know this for everyone. Too many times I see man down. More reasons to be grateful, yeah. Oh mama, yeah. That waist with the red, I'm with just a acapella. Shout to the world, you know this for everyone. Okay, thank you so much, Alpha Omega Angels. The next will be a message from